Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cái cách làm bánh bột lọc với khoai môn nè. Bánh bột lọc thì nó có cái độ dai giòn, mà các bạn cho thêm khoai môn nó thơm và nó béo bùi nữa. Ăn vô rất là ngon luôn, cùng với nhân đậu xanh dai dai giòn giòn. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này nha. Mình chuẩn bị đây là 150g đậu xanh, các bạn vo rửa cho sạch. Xong rồi mình ngâm nước khoảng 1 tiếng đồng hồ. Vớt lên cho nó ráo nước, cho vô trong nồi để nấu. Thì mình cho vào đây 400ml nước nha. Tại vì đậu mình đã ngâm rồi á, thì cái lượng nước nó sẽ hơi vừa vừa thôi, đừng có nhiều quá. Bắt lên bếp, các bạn sẽ nấu cho đậu này sôi lên. Sau khi đậu sôi á, có bọt các bạn sẽ hớt bớt phần bọt này nha, để cho nhân của mình nó trong hơn á. Xong rồi hạ lửa nhỏ, các bạn sẽ nấu cho đậu nó cạn nước. Tiếp theo thì mình chuẩn bị 250g bột năng hay là bột mì tinh nếu như mua lẻ. Khoai môn thì một chút nữa mình sẽ bào sợi, rồi mình lấy 100g khoai môn, 150g đường, chút xíu muối nữa nha. Rồi bây giờ cho hết phần bột vô trong cái thau nè. Mình sẽ pha bột trước cho nó có thời gian nó nở ra. Cho đường vô luôn. Và mình chừa lại chút xíu, một chút nữa mình cho vô trong nhân đậu. Muối cũng vậy nha. Các bạn sẽ cho vào đây nửa lít nước. Thì mình dùng tỷ lệ 1 bột và 2 nước. Khuấy đều lên cho bột nó hòa tan ra. Với công thức bánh mà các bạn pha 1 bột 2 nước thì mình thấy bánh nó dai ngon và nó không có bị quá mềm. Khoai môn này các bạn bào ra những cái sợi thật là nhỏ nha, tại vì chút nữa mình cho vô trong bột thì nó sẽ đều hơn. Bào xong rồi mình lấy khoảng 1 chén cơm quay trở lại nồi đậu, mình nấu một chút xíu thì nó mềm rồi nè, nó cạn nước rồi đó. Bây giờ các bạn để lửa nhỏ thiệt là nhỏ luôn, xong rồi mình đậy nắp lại nha. Không, lửa nhỏ thêm 10 phút nữa để cho đậu nó cạn và nó mềm hơn. Sau khi đậu nó mềm rồi, bây giờ các bạn thấy nó chín mềm và nó cạn nước thì mình tắt bếp luôn. Trong lúc đậu còn nóng các bạn khuấy đều để cho đậu nó mịn ra mà khỏi cần phải xay. Để mình làm nhân luôn. Cho vào trong chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Đây là hành lá nè. Mình cho vô 1 phần để phi thơm lên, còn phần chút cho vô sau. Hành lá này các bạn cho vô trong dầu khi mà nêm vô nhân thì nó thơm lắm. Rồi mình lấy cái phần đậu xanh đã tán nhuyễn cho vô luôn. Nếu như không thích ăn hành thì các bạn khỏi cho nha, mình chỉ cần xào với dầu ăn cũng được. Xào đều lên. Rồi mình sẽ cho cái lượng đường hồi nãy mình chừa lại đó, mình cho vô luôn. Và muối cũng vậy. Cho vào đây thêm 50ml nước cốt dừa nữa. Trong nhân mà các bạn có cho nước cốt dừa thì bánh nó sẽ ngon tại vì nó có thêm cái độ béo. Và nếu không cho nước cốt dừa cũng không sao nha, các bạn vẫn xào vậy cho đường nó rút vô hết. Nhưng nó quyện lại thành một khối và nó dẻo hơn, nó khô quá, nó không có bị nhão như hồi nãy. Thì lúc này các bạn sẽ lấy cái phần hành hồi nãy còn chừa lại đó, mình cho vô tiếp. Cho vô sau để cho hành của mình nó giữ được cái màu xanh, khi mà hấp bánh lên bánh nó đẹp hơn. Rồi vậy là được rồi, mình sẽ tắt bếp và chờ cho nhân này nó nguội thì nó còn khô lại nữa. Cũng cái chảo này mình sẽ cho hết cái phần bột vô. Mình sẽ đem lấy trùng bột cho khoai môn vô luôn nha. Rồi các bạn cũng để lửa nhỏ và mình khuấy đều. Đối với cái bột năng các bạn lấy trùng rất là dễ, mình chỉ cần khuấy đều là nó quyện lại Không có cần sợ ốc trâu giống như bột gạo đâu. Khuấy đều cho nó chín đều Bây giờ thì thấy nó hơi nặng tay rồi nè, bột nó cũng quyện lại rồi đó. Và nó dậy lên được cái hương thơm của khoai môn. Các bạn đảo một chút xíu là bắt đầu nó quyện thành một khối như vậy nè. Và nó dẻo, nó có độ dai. Thành một khối vậy không có thấy bột ướt nữa là được rồi nha. Phần bột của mình là đạt rồi đó. Mình sẽ tắt bếp, đậy cái miếng lá lại như nè, để cho nó đừng có bị khô
quay qua đây á, thì cái nhân đậu của mình nó cũng nguội rồi. Nó càng nguội á, thì cái nhân nó sẽ khô lại á. Mình sẽ vo mỗi một viên là 1 muỗng canh nhân là vừa luôn á. Nếu như các bạn thích ăn cái bánh lớn hơn thì mình vo cái viên nhân nó lớn hơn rồi mình cho qua một bên. Mình làm tổng cộng được 20 viên nhân thì nó sẽ ra được 20 cái bánh. Ở đây mình chuẩn bị lá chuối xiêm, các bạn sẽ cắt cho cái miếng nó hơi tròn vậy nè. Rồi mình lấy cái phần bột ra. Các bạn sẽ lấy một cái viên bột nó sẽ hơi dai á. Nếu như làm không có bao tay thì các bạn rửa tay cho sạch rồi mình thoa một lớp dầu ăn lên tay để chống dính nha. Túm bột lại. Cái phần còn dư thừa thì mình lấy ra bớt. Còn không thì mình cứ túm tròn lại. Như vậy là xong một cái bánh rồi đó. Bánh nó dai mà gói cũng dễ lắm. Các bạn cứ chia đều ra ha, xong rồi cái mình cho cái nhân vô giữa, túm nó lại là nó dính nè. Rồi mình làm được 2 cái rồi nè. Bây giờ thì mình sẽ gói bánh nha. Các bạn quấn thành cái hình tam giác á. Đây, ra cái hình tam giác của miếng lá nè. Rồi mình sẽ cho cái viên bột vào giữa, túm thành 4 góc để cái bánh nó đều và đẹp hơn. Cái phần dư các bạn úp nó vô trong luôn. Vậy là xong rồi nè. Mình sẽ chất vô trong xửng hấp luôn. Tiếp tục thì mình sẽ gói cái thứ hai cho các bạn dễ xem. Cũng cho cái bánh vào trong, túm thành 4 góc á, thì khi hấp xong cái bánh của mình nó sẽ đều hơn. Rồi xong rồi nè. Chất hết vô trong xửng hấp luôn. Và các bạn bắt sẵn một nồi nước sôi nha. Mình sẽ cho bánh vô tính từ lúc nước sôi. Thì bánh này mình hấp trong vòng 15 phút nha, với lửa vừa thôi. Sau 15 phút thì bánh nó chín rồi. Thì mình làm cái cũng nhỏ đó. Nếu mà các bạn làm lớn hơn thì phải hấp 30 phút hoặc là 25 phút nó mới chín nha. Rồi bây giờ mình lấy bánh ra. Chờ cho bánh nó hơi nguội bớt một chút xíu là mình có thể ăn được rồi. Bên trong bột rất là trong luôn nè. Có phần nhân đậu xanh thì màu vàng, nó nổi lên những cái gân khoai môn. Bánh bột lọc không thì mình ăn nó dai và giòn giòn. Còn nếu các bạn cho thêm khoai môn thì nó cũng có cái độ giòn nữa, mà trong khoai môn nó sẽ thơm hơn, nhìn nó cũng đẹp mắt hơn nữa. Đây mình đã bẻ ra nè. Phần nhân rất là đều. Mình cho cái nhân cũng lớn, bột thì mỏng thôi. Nhìn nó trong khe luôn. Có khoai môn các bạn thấy nó cũng đẹp mắt nữa. Rất là ngon các bạn. Độ ngọt, thơm và giòn giòn sực sực. Ăn rất là vừa miệng luôn, không có bị quá ngọt đâu. Với cái lượng đường này thì mình thấy nó vừa ăn à. Cái bánh nhìn nó trong khe. Ăn phần nhân và phần bột thì nó đều. Ăn nó sẽ không có bị ngán. Còn các bạn làm bột nhiều quá nó dễ bị ngán lắm nha. Và đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này. Vui lòng đăng ký kênh, like và chia sẻ video ủng hộ kênh mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.